Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xuất hiện, hóa thân Quang Minh Thánh Long của Mục Lão đã liền dung nhập với thân thể của Huyền Lão. Sau khắc này, Huyền Lão đã không còn là Thao Thiết Thần Ngưu khi vũ hồn của lão bị Mục Lão dùng một loại phương thức đặc thù dung hợp, chiết xuất huyết mạch Long tộc, lúc này đã hóa thân thành Thao Thiết, một trong 9 người con của Long Thần. Nói theo một ý nghĩa nào đó, hiện tại Huyền Lão giống như Thao Thiết Hàng Lâm, chứng kiến một màn này, ánh mắt Đế Thiên chợt biến đổi, hắn khẽ lẩm bẩm: "Thao Thiết thúc thúc, thật sự là Thao Thiết thúc thúc sao?" Thế nhưng chỉ trong tích tắc, hắn liền tức giận gầm lên: "Không, ngươi không phải là Thao Thiết thúc thúc, các ngươi vậy mà dám cả gan làm bậy, xúc phạm đến dòng máu thuần khiết của Long tộc." Dứt lời, Kim Nhãn Hắc Long Vương liền phóng thích ra một kích Vạn Long Diễm, uy lực một kích này lập tức có thể săn bằng thành Sử Lai Khắc. Trước tình thế ấy, bản thể Thao Thiết bất chợt biến lớn, rồi há cái miệng thật to, nuốt lấy toàn bộ long viên màu tím đen. Không chỉ dừng lại ở đó, Thao Thiết vậy mà nuốt luôn cả thân thể khổng lồ của thú thần Đế Thiên. Lúc này đây, Kim Nhãn Hắc Long Vương tựa hồ không thể tin nổi, mình vậy mà bị vây khốn, hắn tức giận hét lớn: "Các ngươi cho rằng bằng vào thực lực tạm thời tăng lên vây khốn bổn tọa, liền có thể tránh khỏi tai ương sao? Các ngươi nằm mơ đi! Coi như các ngươi có thể vây khốn bổn tọa nhất thời, cũng tuyệt đối không thể duy trì thời gian quá dài. Ta ngược lại muốn nhìn xem các ngươi còn có lực lượng gì để thủ hộ Sử Lai Khắc. Thuộc hạ tinh đấu tiến công cho ta, phá hủy thành thị trước mắt." Cùng với một tiếng gào thét sau cùng của Đế Thiên, thân thể khổng lồ của hắn cuối cùng vẫn bị Thao Thiết hoàn toàn nuốt vào. Kim quang lóe sáng, trên bầu trời hoàn toàn biến thành một phiến kim sắc, nhưng mà kim quang đến từ Hoàng Kim Thụ phía dưới tựa hồ cũng đã bị hoàn toàn hết sạch. Kim sắc quang cháo thủ hộ lấy thành Sử Lai Khắc cũng biến mất theo. Một màn đại chiến hoành tráng vừa rồi quả thực đã chấn kinh tất cả nhân loại và hồn thú. Tiếng gào thét sau cùng của Đế Thiên đã hạ mệnh lệnh trung cực đại quân thú triều. Cũng trong lúc này tại Tà Ma Xâm Lâm, sau khi hấp thu đầu hồn cốt của Tà Nhãn Bạo Quân tu vi 10 vạn năm, cảm nhận được nguy hiểm, Hắc Vũ Hạo đã lập tức rời khỏi nơi này. Thế nhưng ngay khi thân hình vừa động, một cỗ áp lực vô hình bất chợt bao vây hắn, cùng với đó là thanh âm phẫn nộ vang lên: "Là kẻ nào dám lấy mạng con trai ta?" Giọng nói này vừa vang lên, Hắc Vũ Hạo lập tức nhớ ra, nơi đây tồn tại một hung thú tu vi hơn 80 vạn năm, được xưng là Tà Đế. Không ngờ Tà Nhãn Bạo Quân mà hắn ra tay lại chính là con trai út của Tà Đế. Không để hắn có thời gian bỏ chạy, một cỗ uy áp tinh thần cực lớn từ nơi sâu thẳm nhất trong khu rừng đã phóng đến trước mặt. Nếu dính một đòn này, cái mạng của Hắc Vũ Hạo chắc chắn sẽ bỏ lại tại đây. Trở lại thành Sử Lai Khắc, quang cháo của Hoàng Kim Thụ vừa biến mất, lập tức vạn thú ồ ạt lao lên. Thấy vậy, Gia Cát Thần nỏ pháo liên tục bắn ra, vô số hồn thú không thể chống đỡ được mà ngã xuống. Mục Lão và Huyền Lão không biết có thể giữ chân Đế Thiên được bao lâu. Hiện tại, toàn bộ thành Sử Lai Khắc chỉ có thể bám trụ chờ đội quân tiếp viện từ 3 đại đế quốc. Dù là phong hào đấu la của học viện lúc này cũng phải tranh thủ thay nhau nghỉ ngơi. Thế nhưng, ngay khi màn đêm buông xuống, đội quân thú triều đã chia làm 4 hướng, bao vây thành Sử Lai Khắc. Hướng Nam do Bích Cơ, bản thể là Phỉ Thúy Thiên Nga tu vi 58 vạn năm, xếp hạng 4 trong thập đại hung thú dẫn đội. Hướng Đông đứng đầu là Xích Ma Ngao ba đầu, hay còn gọi là Xích Vương, xếp thứ 8 trong thập đại hung thú tu vi hơn 30 vạn năm áp sát. Tiếp đến ở phía Tây, do Ám Kim Khủng Trảo Hùng trấn thủ, hung thú này được biết đến với biệt danh Hùng Quân, với tu vi 47 vạn năm, nó là thập đại hung thú xếp thứ 6. Luận bài vị và tu vi, Hùng Quân đều không cao bằng Phỉ Thúy Thiên Nga, nhưng nếu bàn về sức chiến đấu, Phỉ Thúy Thiên Nga cộng thêm Xích Ma Ngao ba đầu, chỉ sợ đều chưa chắc là đối thủ của nó. Trên thực tế, trong toàn bộ tinh đấu đại xâm lâm, có thể hàng phục được Hùng Quân cũng chỉ có thần thú Kim Nhãn Hắc Long Vương Đế Thiên mà thôi. Cuối cùng ở phía Bắc, hiện diện ngay lúc này là chúa tể của hồn thú hệ thực vật, xếp thứ 5 trong thập đại hung thú, tu vi 53 vạn năm, được mệnh danh là Yêu Nhãn Ma Thụ, Vạn Yêu Vương. Trận chiến lúc này có thể nói rằng đã không còn đường lui, toàn bộ thành Sử Lai Khắc hiện tại đã rơi vào thế ngàn cân treo sợi tóc. Sau khi chia làm 4 hướng, Hùng Quân là hung thú có tốc độ nhanh nhất đã lao về phía từng thành. Đối diện với nó, viện trưởng hệ hồn đạo, võ thần đấu la Tiên Lâm Nhi liền bước lên một bước. Từ khi đạt đến 95 cấp, trở thành siêu cấp đấu la, mỗi bước đi của cô đều thập phần gian nan. Hôm nay, dù có phải bỏ mạng, cô cũng phải chiến đấu vì vinh quang Sử Lai Khắc. Nghĩ rồi, Tiên Lâm Nhi lấy đà, phóng một kích toàn lực vào mi tâm của Hùng Quân. Đối diện một đòn này, Ám Kim Khủng Trảo Hùng Chi Vương vậy mà không hề tránh né. Trong đôi mắt màu vàng sậm của nó lóe ra huyết quang tràn đầy khinh thường. Đột nhiên nó gật đầu một cái, vậy mà liền dùng trán của mình nghênh đón thanh viêm thương của nữ vũ thần. Lúc này đây, Tiên Lâm Nhi không ngừng thôi động hồn lực mới miễn cưỡng ổn định thân hình. Hùng Quân thì sao? Hắn chẳng qua chỉ ngửa đầu to về sau một cái, trên trán có mấy cọng lông màu vàng sậm rơi xuống. Thấy cảnh này, tất cả hồn sư trên đầu thành đều thấy choáng. Cứng đối cứng với công kích của siêu cấp đấu la mà không có việc gì, phòng ngự của Hùng Quân lại cường hãn như vậy, sắc mặt Tiên Lâm Nhi lập tức trở nên ngưng trọng. Trong tiếng gào thét tức giận, đôi ám kinh khủng chảo đột nhiên giơ lên cao, bổ thẳng về phía đầu của Tiên Lâm Nhi, khiến nàng cắn chặt hàm răng, giơ cao thanh viêm thương trong tay.
hồn hoàn thứ 7 trên người lóe sáng, nàng ngưng kết thành một thanh long chảo khổng lồ hướng về Hùng Quân ở phía trước. Rất may, một kích này đã khiến Hùng Quân bị thương, nhưng vì thế mà nó cũng tức giận phóng ra một kích Tê Thiên Chảo, xé toạc không gian và tạo ra lực hút khổng lồ. Khi xưa, Hùng Quân đã từng dùng Tê Thiên Chảo gây thương tích cho Đế Thiên nên có thể thấy uy lực của kỹ năng này cực kỳ mạnh mẽ. Đối diện một đòn này, Tiên Lâm Nhi cố gắng chống lại bằng chiêu thức Thanh Viêm Long Thủ nhưng không thành công. Khi cô gần như không thể chống cự được nữa, Tiền Đa đã lao lên, sử dụng Ô Long Thuẫn để che chắn cho crush của mình. Cuối cùng, để hóa giải đòn tấn công của Hùng Quân, Tiền Đa đã tự bạo vũ hồn để tạo ra một vụ nổ cực lớn, phá tan Tê Thiên Chảo, nhưng ông phải chịu đựng toàn bộ phần sau của đòn tấn công và bị thương nặng. Sau khi đỡ lấy thân thể Tiên Lâm Nhi và đặt nàng xuống tường thành, ông đã lập tức gục ngã. Lúc bấy giờ, Tiên Lâm Nhi vô cùng đau khổ và gào khóc nức nở. Trong khoảnh khắc cuối cùng, Ô Long Đấu La Tiền Đa đã thổ lộ tình cảm của mình với Tiên Lâm Nhi. Đến đây thì cũng hết tập 110 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.